Trầm Vụ Nương phai, diễn xuất xuất sắc của Dương Tử và Thành Nghị đã gây nên những tranh luận sôi nổi trong khán giả. Trầm Vụ Nương phai, có sự tham gia của Dương Tử và đã thu hút sự chú ý rộng rãi nhờ diễn xuất của Thành Nghị. Mặc dù đề tài khá đơn giản, bộ phim đã trở thành một kiệt tác nhờ diễn xuất xuất sắc của dàn diễn viên, được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên. Bộ phim được chia thành 2 phần. Giới giải trí vốn có rất nhiều diễn viên tài năng, và Dương Tử là một trong số đó. Bộ phim truyền hình Trầm Vụ Nương phai, với sự tham gia của cô đã ra mắt vào ngày 20 tháng 7 năm 2022 và đã thu hút sự chú ý rộng rãi. Ban đầu, khán giả chủ yếu theo dõi Dương Tử, nhưng khi bộ phim lên sóng, diễn xuất xuất sắc của Thành Nghị cũng đã chinh phục được khán giả. Mặc dù cốt truyện khá đơn giản, nhưng diễn xuất tuyệt vời của hai diễn viên chính đã chinh phục khán giả, biến bộ phim thành một kiệt tác được đánh giá cao. Điều đáng chú ý là Trầm Vụ Nương phai, dựa trên tiểu thuyết cùng tên và được chia thành 2 phần. Phần đầu tiên đã khép lại thành công tốt đẹp, trong khi phần 2, Tàn cho tình yêu tái sinh, hiện đang được phát sóng, tạo nên nhiều kỳ vọng. Diễn xuất đa dạng của Thành Nghị vào vai 3 nhân vật trong phim, Ứng Nguyên, Đường Châu Phàm Nhân và Huyền Diệp, nhận được nhiều lời khen ngợi từ khán giả về diễn xuất. Tuy chủ đề của Tàn cho tình yêu không mới lạ, nhưng nó nổi bật nhờ diễn xuất xuất sắc của các diễn viên chính. Sự khắc họa tài tình của Thành Nghị về 3 nhân vật đã nhận được sự hoan nghênh rộng rãi. Dù là Ứng Nguyên hay Đường Châu, cả hai đều không thể vượt qua được chiều sâu của Huyền Diệp, khiến khán giả say mê. Bộ phim kể về câu chuyện của 2 chị em sinh đôi thuộc tộc cổ vật Tứ Diệp Hàm Đan. Sau khi hóa thân thành người em gái Viêm Đan đã gặp phải một mối tình và cuối cùng phải lòng hoàng đế Ứng Nguyên, khiến nàng nhảy xuống cầu không cầu. Một cảnh quay vô cùng xúc động. Cốt truyện xoay quanh 2 chị em sinh đôi thuộc tộc cổ vật. Tình yêu của Yến Đan dành cho Ứng Nguyên đã khiến nàng nhảy xuống cầu vô cầu, một phân cảnh gây ấn tượng sâu sắc với khán giả. Bộ phim xoay quanh câu chuyện tình yêu này không chỉ khắc họa câu chuyện đau lòng về một cặp đôi mà còn cả những xung đột và âm mưu giữa yêu ma và tiên nhân. Khi nữ chính Yến Đan quyết định nhảy cầu, nam chính Ứng Nguyên hoàng đế không chút do dự nhảy xuống gầm cầu và cuối cùng đưa nàng an toàn đến bờ sông vô danh. Sau đó, Yến Đan bắt đầu hành trình chờ đợi 900 năm, cố gắng vượt sông và quên đi ký ức về mối tình nồng nàn ấy, nhưng nàng vẫn không thể buông bỏ tình cảm dành cho người ấy. Trong khi đó, Ứng Nguyên hoàng đế vẫn không hề hay biết rằng người mà chàng yêu sâu đậm vẫn đang vật lộn bên bờ sông vô danh sau khi đã vượt sông thành công và đầu thai thành một nàng tiên hoa nơi trần thế. Tình yêu và sự tận tụy giữa các nhân vật, tình yêu sâu đậm và sự tận tụy của Vũ Mặc dành cho Yến Đan, cũng như những lựa chọn của chàng ở trần gian và cuộc gặp gỡ sau đó với nàng, thể hiện một mối liên kết cảm xúc sâu sắc giữa các nhân vật. Thực ra, chính nhân vật Vũ Mặc mới khiến người xem tiếc nuối sâu sắc. Anh vẫn luôn bên cạnh Yến Đan, dõi theo từng ý tích và lắng nghe trái tim cô, từ đó nảy sinh một mối liên kết không thể tách rời với cô. Khi Yến Đan đầu thai thành Hoa Linh phàm nhân, Vũ Mặc không chút do dự đã chọn hạ phàm, từ bỏ thân phận bất tử của mình, xuất phát từ tình yêu sâu đậm dành cho cô. Tại cõi trần, anh vận dụng ma lực thâm sâu, trở thành ma vương và sớm gặp được Tử Lâm, người cũng cô đơn không kém. Mặc dù lúc đó anh không biết thân phận thực sự của Tử Lâm, chú rùa nhỏ mà anh và Yến Đan đã thả lên thiên đường, nhưng hai người đã trở thành bạn thân nhờ sự thấu hiểu ngầm. Sau khi cùng nhau diệt trừ yêu ma trên núi Thiên Lan, Vũ Mặc kế vị anh làm sơn chủ và tìm thấy Yến Đan, người đã lạc vào cõi trần. Hai người có thể sống bên nhau trọn đời, nhưng số phận thật khó lường. Sau khi Yến Đan biến thành yêu, Ứng Nguyên yêu cầu được hạ phàm để tích lũy kinh nghiệm, bề ngoài là để khám phá sự thật, như định mệnh đã sắp đặt. Hai người gặp lại nhau ở thế giới loài người, Diêm Đan là yêu quái và Ứng Nguyên là thợ săn yêu quái. Sau bao nhiêu thăng trầm, cuối cùng họ cũng không thể thoát khỏi sự nghiệt ngã của số phận và lại yêu nhau say đắm. Cảm xúc của họ lại một lần nữa đan xen, ban đầu chỉ là một tình cảm thầm kín. Tuy nhiên, khi Diêm Đan bất ngờ tìm lại ký ức ở dòng sông quên lãng, những cảm xúc này đã nở rộ thành một mối tình đầy trắc trở. Rõ ràng, bộ phim giả tưởng này cũng đi theo mô típ kinh điển về một câu chuyện tình yêu trải dài qua 3 kiếp người. Tuy nhiên, nhờ diễn xuất xuất sắc, thiết kế cốt truyện mới lạ và cách khắc họa tính cách độc đáo của 3 nhân vật do Thành Nghị thủ vai, bộ phim đã phần nào lấy lại được sức hút. Khán giả có thích bộ phim này không? Bài hát "Đe to tích sắc" của Thành Nghị gây sốt trong buổi tập duyệt binh. Làm thế nào một bài hát có thể khơi dậy niềm đam mê của hàng trăm triệu người Trung Quốc? Bài hát "Đe to tích sắc" của Thành Nghị đã gây sốt vì được sử dụng làm nhạc nền cho video tập duyệt binh ngày 3 tháng 9. Bài hát hòa quyện hoàn hảo với tiếng diễu hành của binh lính, gợi lên những ký ức lịch sử và niềm tự hào dân tộc, thể hiện một mô hình mới trong việc truyền tải chủ đề chính. Cư dân mạng đang bàn tán sôi nổi, liệu nó có phải là nhạc nền cho lễ diễu hành? Gần đây,
Bản cover ca khúc chủ đề chính De to Texas của Thành Nghị đã trở nên nổi tiếng không phải vì các chương trình tạp kỹ đang thịnh hành hay nhạc phim truyền hình, mà bởi vì nó đã trở thành nhạc nền tiêu chuẩn cho các video huấn luyện diễu hành mừng Quốc khánh 2025. Các cơ quan truyền thông uy tín như Tân Hoa Xã, CCTV News và Nhân dân Nhật Báo đã sử dụng bài hát này cùng với các cảnh quay huấn luyện binh lính, khiến cư dân mạng phải thốt lên tiếng trống, máu sôi. Điều gì ẩn chứa sự cộng hưởng và tình cảm đương đại? Sự kết hợp hoàn hảo giữa hình ảnh và bài hát đã thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng. Trong các video huấn luyện diễu hành do các cơ quan truyền thông lớn phát hành, những người lính tham gia diễu hành đồng loạt, ánh mắt kiên định và đội hình diễu hành với khí thế không lay chuyển, giọng hát đầy sức hút của Thành Nghị và tiếng trống dồn dập hòa quyện nhịp nhàng với nhịp điệu a cappella của những người lính. Mỗi khung hình đều được nhấn mạnh bởi sức mạnh và sự trang nghiêm của bài hát. Cư dân mạng bình luận, sự kết hợp giữa cảnh quay huấn luyện và nhạc nền của De to Texas khiến tôi muốn tua nhanh đến ngày duyệt binh. Tinh thần chiến tranh oai hùng trong giọng hát của Thành Nghị thể hiện hoàn hảo sức mạnh của Trung Quốc, kết nối tâm linh giữa lịch sử và hiện tại. De to Texas không chỉ sở hữu giai điệu hùng tráng, mà ca từ và giai điệu còn thấm đẫm lịch sử sâu sắc của cuộc kháng chiến chống Nhật xâm lược. Bài hát kết hợp với cảnh quay huấn luyện duyệt binh gợi lại ký ức về chiến tranh và truyền tải di sản cũng như trách nhiệm của những người lính Trung Quốc trong kỷ nguyên mới. Khi đội hình chiến sĩ đánh trống bằng đôi chân trên sân tập, giọng hát của Thành Nghị dường như tôn vinh họ. Sự hòa quyện giữa lịch sử và hiện tại này cho phép mỗi khán giả tìm thấy niềm tự hào dân tộc của riêng mình trong âm nhạc. Một mô hình mới cho truyền thông chủ đề chính đáng chú ý. Sự lan truyền mạnh mẽ của De to Texas không phải nhờ sự ủng hộ của người hâm mộ từ những người nổi tiếng, mà là nhờ sự lựa chọn tích cực của các phương tiện truyền thông chính thống và sự hưởng ứng tự phát của công chúng. Hàng chục kênh truyền thông, bao gồm Đài truyền hình vệ tinh Bắc Kinh, Đài truyền hình vệ tinh Sơn Tây và Tân Hoa Xã, đã sử dụng bài hát này làm nhạc nền, và hashtag thăng trình nghi De to Texas phù hợp với bối cảnh diễu binh thăng đã trở thành xu hướng. Điều này không chỉ là sự công nhận giọng hát của Trình Nghi, mà còn là một mô hình mới cho việc truyền bá âm nhạc chính thống một cách sáng tạo. Nó chứng minh rằng chỉ cần tác phẩm mạnh mẽ và giàu cảm xúc, âm nhạc chính thống có thể trở thành một quy tắc giao thông, thu hút sự bàn tán rộng rãi. Liệu De to Texas của Trình Nghi có phải là nhạc nền trực tiếp cho lễ duyệt binh ngày 3 tháng 9? Với việc liên tục phát hành các video huấn luyện diễu binh, sự mong đợi của công chúng về lễ duyệt binh ngày 3 tháng 9 đã lên đến đỉnh điểm. Những đoạn nhạc sôi động dài 93 giây về buổi tập luyện đầy năng lượng đã lan truyền chóng mặt, và cư dân mạng đang suy đoán liệu De to Texas có phải là nhạc nền trực tiếp cho cuộc diễu hành thực sự? Liệu Thành Nghị có cơ hội biểu diễn trên sân khấu quốc gia? Một bài hát khơi dậy niềm tin dân tộc. Bài hát De to Texas của Thành Nghị sử dụng âm nhạc để thổi một luồng gió mới vào quân đội Trung Quốc và tinh thần dân tộc. Nó không chỉ là tấm danh thiếp cho buổi tập duyệt binh, mà còn là cầu nối giữa vinh quang lịch sử với niềm tin đương đại. Âm nhạc đại chúng không còn chỉ là hình thức, nó đã thực sự chạm đến trái tim của hàng trăm triệu người dân Trung Quốc.